làm cái này làm cái này hợp lý không? Chứ còn nếu mà đang làm một cái máy nó chắc thì một cái này đúng rồi. Mà chú đó từ trước là làm cái này, làm cái này cái kia đang chạy đủ. Thực tế nói cứ phải gào lên. Tôi ra. À, trông trông CE FOR 180 W 23,6 mét khối, 132 kW. thôi. Đại tu 3 máy khí. Trăm 32 kW.